chưa. Anh ơi muốn gì anh ơi? Có đây bao lâu? 이게 시원한 재질이 아니야. Còn nếu ví dụ người ta thì người ta Hello, some handbag. What? Anh kìa. Đây. Đây tại sao cái này?
Nói chung là ăn ngày nào ăn ngày đó thì Chưa, đâu vậy? Dạ rồi. Không, nó không có ăn. Hello madam. Này nó đi qua đó. Cái gì đó? Tôi nghe cho đó. Tầm 12 giờ em ghé được không? Trời ơi, cái miếng da là sáng nay tao đã tặng cho 주소를 보내줘. Ít bây giờ ta thấy 그러면이 맞설 내일 là bánh bò này này gần anh ơi trai nhậu kêu hỏi không mà 이거 나온 거 이거 아래가 대답은 how much kg? anh ơi muốn gì anh ơi chán muốn gì cơ mới vô 4 tuần ở trong kia rồi. đó mua cái
mấy trăm nghìn. 울어. 울어, 울어. Have a look you. Sure, you buy sure. Này. Mít. Ngon cách, mua gì mà em? Bánh gì không? Ừ thì anh nghe 37.000 rồi. Hello, anything here? Something to coffee? Something to candy, cookie. Có kiến thì很多，你买一包我去个边边。一个板凳90跟35，差很多哎。是咯，啊？我在大陆买35，你给我9，对，3倍啊，你这个赚3倍了嘞，啊，你不要骗我哎，我也是做生意的人呢。Coffee miss. Coffee and tea. Ready? Bảy đến giờ là hết. Quanh. Đang mùi hay mùi đó. Mấy anh vậy? Hello sir, what is? Very little tomato. Có đây bao lâu?
50 candy.